Kính chào quý vị đang cùng đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng vào ngày đầu tiên của tháng 11. Và thưa quý vị, còn nhớ hồi tháng 4 năm nay, Nga đã khiến cho Mỹ và châu Âu như là ngồi trên đống lửa khi điều động số lượng binh sĩ lớn chưa từng thấy tới gần biên giới Ukraine trong nhiều năm vừa qua. Và mới đây thì Moscow một lần nữa có động thái đáng lo ngại giữa lúc Điện Kremlin có quan điểm ngày càng cứng rắn hơn với nước láng giềng. Hãy cùng với FBNC tìm hiểu về những diễn biến mới nhất xoay quanh căng thẳng này trong phần điểm nóng ngay sau đây. Mỹ và châu Âu đang theo dõi sát sao những động thái bất thường của Nga ở sườn phía tây nước này. Theo Washington Post, các hình ảnh rò rỉ gần đây cho thấy Nga đang dồn binh sĩ và khí tài quân sự, trong đó có cả xe tăng và tên lửa đến gần biên giới với Ukraine. Các quan chức Mỹ giấu tên cho biết, việc điều động này khiến Mỹ và châu Âu như ngồi trên đống lửa vì lo ngại tình hình sẽ tăng nhiệt như hồi tháng 4 năm nay. Khi đó, Nga cũng sẽ điều động số lượng binh sĩ lớn chưa từng thấy tới gần biên giới Ukraine kể từ năm 2014. Các động thái mới của Nga diễn ra khi Điện Kremlin áp dụng đường lối cứng rắn hơn với Ukraine. Theo Washington Post, giới chức của Moscow gần đây liên tiếp công kích mối quan hệ của Ukraine với phương Tây. Tổng thống Nga Vladimir Putin còn cảnh báo bất cứ sự mở rộng cơ sở quân sự nào của NATO ở Ukraine cũng đồng nghĩa với làn ranh đỏ đối với Moscow. Hiện chưa rõ mục đích của đợt chuyển quân mới nhất là gì. Theo hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội, các đoàn tàu và xe vận tải Nga chở lượng lớn khí tài, gồm cả xe tăng và tên lửa, di chuyển ở khu vực miền Nam và miền Tây Nga. Giới chức Mỹ và châu Âu bắt đầu chú ý sự việc sau khi Nga kết thúc cuộc tập trận chung hoành tráng Zapad 2021 với Belarus hồi giữa tháng 9. Theo ông Michael Kaufman, giám đốc chương trình nghiên cứu về Nga tại CNA, quân đoàn binh chủng phối hợp số 41 của Nga không trở về nơi đóng quân ở Novosibirsk sau tập trận mà tới hội quân cùng nhiều đơn vị khác gần biên giới Ukraine. Ông Kaufman cũng cho biết, đơn vị xe tăng cận vệ số 1 của Nga cũng đang vận chuyển binh sĩ và khí tài hướng về phía Ukraine. Đáng chú ý hơn, theo ông Oleksiy Danilov, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia và Quốc phòng Ukraine, có tới 80.000 đến 90.000 binh sĩ Nga hiện đang triển khai xung quanh biên giới Ukraine. Chưa kể, hàng chục nghìn binh sĩ còn đang đóng quân ở Crimea. Trong một diễn biến khác có liên quan, theo Washington Post, xung đột ở miền đông Ukraine cũng đang bước sang giai đoạn mới. Ukraine gần đây cũng đã dùng thiết bị không người lái UAV oanh kích vùng Donbass, một động thái khiến Moscow phẫn nộ. Ngày 29 tháng 10, đại diện thường trực Nga tại Liên Hợp Quốc, Vasily Nebenzia khẳng định, hành động gây chiến của Ukraine đi ngược lại với thỏa thuận Minsk, có thể dẫn đến những hậu quả thảm khốc mà phía Ukraine không lường được. Giữa lúc tình hình nóng như lửa đốt ở Đông Âu, ngày 1 tháng 11, hạm đội 6 của Mỹ thông báo tàu chỉ huy USS Mount Whitney đã đi vào Biển Đen, tham gia tập trận chung với các nước NATO. Liên quan đến vấn đề này, bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 tại Ý, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố hoạt động đó của Hải quân Mỹ không đóng góp cho sự ổn định toàn cầu. Nhà ngoại giao Nga tuyên bố Nga sẵn sàng chống lại mọi mối đe dọa và luôn sẵn sàng đảm bảo an ninh của mình ở Biển Đen. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh và tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong phần điểm tin nhanh. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, 6 chiến đấu cơ J-16 cùng một máy bay chống ngầm và một máy bay trinh sát Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan vào ngày hôm 31 tháng 10. Cơ quan phòng vệ của hòn đảo phải điều phi cơ phát tín hiệu cảnh báo để đáp trả. Đáng chú ý, một báo cáo mới đây được công bố bởi Trung tâm Nghiên cứu An ninh và Công nghệ mới nổi tại Đại học Georgetown cho thấy rằng quân đội Trung Quốc đang ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI như một công cụ để mô phỏng chiến địa nhằm phục vụ cho kế hoạch việc đánh chiếm Đài Loan. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin thời sự quốc tế phát sóng vào lúc 11 giờ trên FBNC để biết thêm chi tiết. Vừa qua, truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin nước này đã tổ chức lễ khởi công đóng tàu bệ phóng tên lửa tại thành phố Hải Dương, tỉnh Sơn Đông, miền đông nước này. Con tàu này dự kiến sẽ được hoàn thành và đưa vào khai thác vào năm 2022 nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng trong việc phóng các tên lửa và vệ tinh vào không gian. Liên quan đến căng thẳng giữa các cường quốc, một số chuyên gia Trung Quốc vừa lên tiếng cảnh báo Mỹ đang dồn tâm sức gây dựng liên minh với Hàn Quốc để chống lại Trung Quốc. Viện Nghiên cứu quan hệ quốc tế đương đại Trung Quốc cho rằng Bắc Kinh cần đề cao cảnh giác và lên phương án ứng phó. Trong một diễn biến khác, mới đây chính quyền Washington cũng đã bày tỏ rất lo ngại về các báo cáo rằng lực lượng an ninh Myanmar đã có hành động bạo lực và phá hủy hơn 100 ngôi nhà ở phía tây bang Chin. Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price, những cuộc tấn công tồi tệ này nhấn mạnh nhu cầu cấp thiết là cộng đồng quốc tế phải hành động, có thể cân nhắc ngăn chặn hoạt động chuyển giao vũ khí cho quân đội quốc gia Đông Nam Á này.
Giữa lúc đó, cựu đại sứ Mỹ Bill Richardson được cho là đang tới Myanmar trong một sứ mệnh nhân đạo tập trung hỗ trợ người dân phòng chống đại dịch. Nhiều nguồn tin cho rằng ông Richardson có thể sẽ đàm phán với quân đội Myanmar yêu cầu trả tự do cho nhà báo người Mỹ Danny Fenster đã bị bỏ tù kể từ tháng 5. Thưa quý vị, vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lên tiếng cảnh báo Iran sẽ phải trả giá về kinh tế nếu không khôi phục đàm phán hạt nhân với Mỹ. Tuyên bố đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói Mỹ không loại trừ biện pháp quân sự với Iran nếu quốc gia Hồi giáo không quay lại đàm phán chấm dứt vũ khí hạt nhân. Liên quan đến nội bộ nước Mỹ, kết quả của một cuộc thăm dò mới nhất của NBC cho thấy rằng hơn 50% người Mỹ không tán thành hiệu suất công việc của Tổng thống Biden, còn 70% cho rằng Mỹ đang đi sai hướng. Cuộc khảo sát tiến hành với 1.000 người trưởng thành. Và cũng liên quan đến nước Mỹ thì thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki mới đây đã tiết lộ bà đã dương tính với Covid-19. Trước đó, Bộ trưởng An ninh Nội địa Alejandro Mayorkas và phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ned Price cũng nhiễm bệnh. Cả ba quan chức Nhà Trắng đều đã tiêm đủ vaccine. Đài RT hôm nay đã cho biết nhiều binh sĩ và nhân viên tình báo Afghanistan do Mỹ đào tạo đã gia nhập hàng ngũ tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS. Theo nguồn tin của Wall Street Journal, có binh sĩ tham gia IS để nhận được một khoản tiền lương, trong khi những người khác muốn phản đối sự cai trị của Taliban. Thưa quý vị, diễn biến dịch bệnh trên thế giới vẫn còn nhiều phức tạp. Tính đến ngày 30 tháng 10 vừa qua, thì Nga thông báo có thêm hơn 40.200 ca mắc mới Covid-19. Đây là mức cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát ở nước này. Ngoài ra, thì Nga cũng đã ghi nhận thêm 1.100 ca tử vong. Vào hôm ngày 30 tháng 10, chính quyền quận Duyên Sơn, thành phố Thượng Nhiêu của tỉnh Giang Tây Trung Quốc cho biết rằng vừa phát hiện một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Do đó, quận phải lập tức tiến hành xét nghiệm cho gần 400.000 cư dân. Chiến dịch hoàn thành trong vòng 48 giờ. Có thể thấy năm 2021 là một năm thế giới ám ảnh với vaccine trong nỗ lực phòng dịch Covid-19. Mới đây thì Oxford Language, một công ty phát hành từ điển Oxford, đã chọn từ vax là từ rút gọn của vaccine là từ của năm 2021. Chỉ tính riêng trong tháng 9 thì tần suất sử dụng từ vax đã tăng gấp 72 lần so với một năm trước đó. Đáng chú ý, Thủ tướng Hun Sen vừa tuyên bố Campuchia mở cửa và sẵn sàng cho một nếp sống mới từ ngày 1 tháng 11 sau khi vượt mục tiêu tiêm chủng và có độ phủ vaccine cao bậc nhất châu Á. Theo Khmer Times, tính đến ngày 30 tháng 10, Campuchia đã tiêm phủ ít nhất một mũi vaccine cho 99,98% dân số trưởng thành. Và cũng trong ngày hôm nay, Úc chính thức mở cửa trở lại biên giới quốc tế, cho phép những người đã tiêm chủng đầy đủ được phép nhập cảnh mà không phải cách ly. Bộ trưởng Tài chính George Frydenberg cho biết những thay đổi về du lịch sẽ nhanh chóng hỗ trợ cho nền kinh tế. Theo một nhóm chuyên gia Viện Công nghệ Massachusetts, virus SARS-CoV-2 không chỉ tấn công phổi và các cơ quan nội tạng mà còn xâm nhập tai trong, khiến cho nhiều bệnh nhân gặp các vấn đề về nghe và thăng bằng. Nhóm nghiên cứu hy vọng giới chuyên gia sẽ chú ý hơn tới triệu chứng ở tai của bệnh nhân mắc Covid-19. Một số tin nóng về thời sự xã hội khác. Thưa quý vị, tại Brazil, 9 lính cứu hỏa đã thiệt mạng ở bang Sao Paulo sau khi vòm của một hang động nơi họ đang huấn luyện bị sập hôm ngày 31 tháng 10. Ngoài ra thì có 3 người được giải cứu bị gãy xương và hạ thân nhiệt. Cũng tại Brazil, cảnh sát nước này đã vừa triệt hạ 25 nghi phạm trong một chiến dịch chưa từng có tiền lệ chống lại các băng cướp ngân hàng trang bị vũ khí hạng nặng. Đợt truy kích diễn ra vào rạng sáng Chủ nhật ở bang Minas Gerais, miền đông nam của Brazil. Thư ký an ninh tiểu bang cho biết rằng chiến dịch này sẽ đi vào lịch sử. Mới đây, hai tàu hỏa đã va chạm trong một đường hầm Fremantle ở thành phố Salisbury, miền Tây Nam của nước Anh vào hôm ngày Chủ nhật 31 tháng 10. Cảnh sát xác định vụ việc rất nghiêm trọng, nhiều người bị thương nhưng may mắn là không có ca tử vong. Còn tại Mexico, ít nhất một người đã tử vong và hàng chục người khác bị thương khi đường ống thuộc công ty dầu khí quốc gia Pemex phát nổ ở bang Puebla, miền trung của Mexico. Và giới chức vào ngày hôm qua đã bày tỏ nghi ngờ bọn trộm nhiên liệu đã khiến cho đường ống bị rò rỉ và dẫn đến thảm kịch. Tại Haiti, hãng tin Reuters ghi nhận cảnh một trạm xăng thuộc thủ đô Port-au-Prince khi hàng dài phương tiện và hàng chục người đi xe máy đang chen chúc với hy vọng mua được xăng dầu giữa lúc quốc gia này đang rơi vào tình trạng thiếu nhiên liệu trầm trọng. Quý vị có thể xem lại bản tin quốc tế nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 phút trên FBNC. Xin được chuyển sang một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, công ty phần mềm Zendesk mới đây cũng đã cho biết rằng họ sẽ mua lại Momentive, chủ sở hữu của SurveyMonkey, với giá khoảng 4 tỷ đô la cho toàn bộ cổ phiếu. Đây sẽ là thương vụ mua lại lớn nhất của Zendesk. Thỏa thuận này dự kiến sẽ hoàn thành vào nửa đầu năm 2022. Theo thông tin từ giám đốc điều hành của Gray Hajaz, thì công ty hàng không và quốc phòng Hoa Kỳ
Raytheon Technologies dự kiến sẽ mất hàng nghìn nhân viên do các quy định về tiêm chủng bắt buộc. Ông Hayes cũng đã thông báo rằng là công ty đang nỗ lực để có thể phát triển một kế hoạch có thể thay thế số lao động dự kiến bị mất việc này. Bộ trưởng Tài chính Thái Lan mới đây cũng đã nhận định kinh tế nước này có thể sẽ tăng trưởng hơn 1% trong năm 2021. Nguyên nhân đến từ 3 trụ cột là tăng trưởng xuất khẩu, các gói kích cầu của chính phủ và đất nước mở cửa trở lại từ đầu tháng 11. Ngân hàng Quốc gia Campuchia mới đây cũng đã cho biết rằng dự trữ ngoại tệ của nước này hiện là khoảng 21 tỷ đô la, cao hơn mức tối thiểu mà các nước đang phát triển nên sở hữu. Ngân hàng Quốc gia Campuchia cũng thông báo họ sẽ tập trung nhiều hơn vào các vấn đề biến đổi khí hậu bằng cách góp một phần vốn dự trữ cho các dự án về môi trường. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm. Không điều gì khác, đó chính là lễ hội Halloween. Thưa quý vị, Halloween là một lễ hội truyền thống được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm. Những tưởng đây sẽ là dịp để mọi người hóa trang vui chơi giải trí. Thế nhưng một vụ đâm dao kinh hoàng đã xảy ra ở Tokyo, Nhật Bản, phá tan bầu không khí lễ hội. Theo truyền thông quốc tế đưa tin, một người đàn ông vung dao và phóng hỏa trên tuyến tàu Keio Line vào đêm Chủ nhật ở Tokyo, Nhật Bản. Thông tin cập nhật mới nhất cho biết rằng có tới 17 người bị thương, gồm một người có tình hình nghiêm trọng. Vụ việc xảy ra khi hành khách đang kéo về trung tâm thủ đô chơi lễ Halloween. Cảnh sát đã bắt giữ nghi phạm 24 tuổi khai tên là Kiyota Hattori, hóa trang thành nhân vật Joker, và hiện bị nghi có âm mưu giết người. Một nạn nhân nam ngoài 70 tuổi đã bị đâm vào ngực khi đoàn tàu di chuyển lúc 8 giờ tối. Ông cụ có bệnh tình đáng lo ngại. Hattori khai nhận có ý định sát nhân và muốn được nhận bản án tử hình. Kẻ máu lạnh còn nói rằng y muốn hai nạn nhân không thể qua khỏi. Y cũng khai rằng đã đổ chất lỏng gây cháy trên tàu. Theo cảnh sát, Hattori đã liên hệ với một vụ án tháng 8 tại Tokyo trên chuyến tàu của công ty đường sắt Odakyu. Lúc đó thì một người đàn ông đã đâm 10 hành khách khi thủ đô Nhật Bản siết chặt an ninh để tổ chức Olympics. Quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế và trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với phần giải trí cuối ngày. Chờ xem ngày hôm nay chúng ta sẽ khám phá điều gì quý vị nhé. Người dân thủ đô Venezuela đã có dịp thưởng thức những màn trình diễn xe mô tô mãn nhãn vào hôm qua trong lễ hội Halloween trên đường phố Caracas. Đoàn xe mô tô đã thực hiện tour diễn khắp thành phố với các pha mạo hiểm như bốc đuôi xe, chạy trên một bánh hay quay bánh xe ở tốc độ cao. Theo người tổ chức đoàn xe, anh Pedro Andana, mục tiêu của sự kiện là thay đổi quan điểm của người dân về xe phân khối lớn và khuyến khích mọi người xem màn trình diễn như việc luyện tập của môn thể thao. Biểu diễn mô tô đang nổi lên như một phong trào được ưa chuộng những năm gần đây ở Venezuela. Tuy nhiên, xin khuyến cáo nếu không phải là người biểu diễn chuyên nghiệp, chúng ta không nên thử sức với những màn trình diễn mạo hiểm này. Chương trình điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Mọi đóng góp xin vui lòng để lại ở bình luận phía dưới của video này. Xin được cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại vào các chương trình lần sau trên các nền tảng của FBNC.